Chào mừng các em đã quay trở lại với video tranh cát của chị Bibi. Trong tập lần này thì chị Bibi sẽ tô màu ngôi nhà cùng với một mảnh vườn nhỏ ở phía sau. Chúng mình cùng theo dõi chị Bibi tô màu bức tranh này nhé. Sau khi chúng mình tô xong các nét đen của bức vẽ thì chị Bibi sẽ tô màu ngôi nhà trước. Và đầu tiên sẽ là phần mái nhà màu đỏ. Và mái nhà này thì sẽ có phần viền màu xanh dương rất là nổi bật. Sau khi tô xong thì chị sẽ tiếp tục sơn màu cho các bức tường của ngôi nhà. Và màu mà chị lựa chọn đó chính là màu vàng. Tiếp theo thì chúng mình sẽ tô màu cho những cái cửa nhé. Còn bây giờ thì chị Bibi sẽ tô màu những cảnh vật xung quanh ngôi nhà.
Bibi đã hoàn thành xong bức tranh ngôi nhà của mình rồi. Nếu các em muốn chị Bibi ra thật nhiều những video tô màu tranh cát nữa thì hãy like, share và subscribe Bibi Channel để ủng hộ chị Bibi nhé. Bye bye, chào tạm biệt các em. Hẹn gặp lại các em ở những video tiếp theo.